Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be correcting the writing parts for my students, and we are working on Cambridge 11, test number 2, writing test 2. And I have 3 students here on Zoom. Yes, we are studying online now, and some of these are their writings that need to be corrected. All right, need to be fixed. Okay, so ở video này mình sẽ làm về cái writing test 2 của test số 2 trong cuốn Cam 11 academic nha mọi người. Alright, và chúng ta có 3 bạn học sinh ở trong lớp nè, đang học online. Okay, writing test 2. Let's look at the question. Some people claim that not enough of the waste from home is recycled. They say that the only way to increase recycling is for governments to make it a legal requirement. Một số người khẳng định rằng là không có đủ cái số lượng rác thải từ các hộ gia đình là được tái chế mỗi năm hay mỗi ngày đó. Họ nói rằng cách duy nhất để mà gia tăng cái chuyện tái chế là những chính quyền phải biến nó thành một cái yêu cầu về pháp lý, yêu cầu pháp luật luôn, tức là bắt buộc về luật là phải tái chế thì mới làm gia tăng cái chuyện tái chế được. So it means like you have to make it a law. You have to make a law for recycling in order to increase recycling, and they think that is the only way. To what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? Bạn nghĩ là cần có luật đến mức như thế nào để mà làm cho con người ta tái chế nhiều hơn cái chất rác thải của họ? Okay, so I have already have a video discussing and showing you how to deal with this particular writing test 2. So you can search for that video. It's before this video on the playlist. So just go there if you haven't watched that, okay? Mình có một cái video để hướng dẫn cái cách làm cái bài writing test 2 này rồi. Nó nằm ở một cái video mà trước cái video này, trong cái chuỗi video về writing K12 K11 đó mọi người. Okay, so now I'll go on and look at the essay of Miss Sương, Mr. Trung, and Mr. Luân finally. So Miss Sương first. It is true to say that an insufficient amount of waste is it is true to say that wait a moment. Some people claim that not enough of the waste from home is recycled. So this is only an opinion, Miss Sương. And they say that the only way to increase recycling something is also an opinion. Hai cái câu này trong đề bài nó là opinion mà, chứ mình không thể nào nói theo kiểu thành fact được đâu nha. Mình không thể nào biến cái nhận định ra thành là một điều hiển nhiên được nha. Remember, these two are opinions. But when you write like this, it is true to say that. It means you are agreeing that this is a fact. So this is not true. This is not good, okay? Bạn ghi như thế này là bạn nói là đây là rõ ràng. It is true to say that, tức là bạn đã hoàn toàn đồng ý nó là một cái sự thật hiển nhiên rồi, không cần phải tranh luận gì nữa, nó là thành fact luôn rồi, là không đúng. So basically she should change this one. Let's just say that some believe that, some people believe that. Let's just say that. Okay, some people claim that. I can just change to some people believe that. Cẩn thận nha sư, cái chỗ này nè. Một số người tin rằng thì nó chỉ là cái lòng tin của họ, nó vẫn có là opinions. Nhưng mà em ghi là rõ ràng là đúng rằng, it is true that, là coi như em biến thành là fact rồi nha. Remember, and when you say some people believe that, it is still an opinion that you're discussing, which is great because that's exactly what the question say. But when you say it is true that, you are thinking that is a fact now, which is not true. Okay, an insufficient amount of waste is recycled. However, making waste recycling compulsory is not the only way the government should take. Tuy nhiên, làm cho cái chuyện tái chế rác thải trở thành bắt buộc
thì không phải là cách duy nhất cho chính quyền mà chính quyền nên làm. Từ nếu em nói như vậy là coi như em đã nêu ra một cái nhận định chuyện quá cá nhân của em luôn rồi, ngay chỗ này luôn rồi. Là mình không nghĩ đó là cách duy nhất, là mình đã nêu ra cái opinion của em luôn rồi. So if she say, however, making waste recycling compulsory is not the only way the government should take, she is giving her own opinion now. She's giving her own opinion that she does not agree. That does not agree that that's not the only way. Cho nên là bạn đã đưa ra một cái nhận định cá nhân của Xưa ngay đây luôn rồi. Okay, very good. On the one hand, there's an argument that law on waste recycling Okay, so basically here is a topic sentence. Đây là cái câu mở đầu thì well, you can use the word waste recycling again, even though here you have already have the word waste recycling already. Cái chỗ này là cái câu mở đầu cho nên mình phải rõ ràng. Cho nên có thể là bạn xài cái từ waste recycling lại được, không thành vấn đề, mặc dù trên đây đã có rồi nè. There's an argument that law on waste recycling is a promising approach to the problems of waste from households. Một mặt thì có một cái tranh luận rằng một cái luật về tái chế rác thải là một cách tiếp cận mà đầy triển vọng, đầy hứa hẹn với những cái vấn đề với rác thải từ hộ gia đình. So here, waste recycling is in the same word, and this is only like single word, so it is not counted as repetition. Cái chỗ này, cái chữ waste recycling là bạn viết thành là hai từ, nó là ganh từ ghép, và cái này waste sẽ đi một mình cho nên không bị tính như lập từ nha các bạn. Okay. So basically, she's saying that it's a promising approach. So she's trying to say that so this paragraph is meant to support the fact that you should have a law. So looking at this leading sentence, you can say that she is trying to write something to agree with a law on waste recycling. Bạn viết một câu mở đầu như thế này thì chứng tỏ là bạn đang viết tốt về cái chuyện mà nên có cái luật về chuyện recycling waste ở trong cái đoạn này. But let's look at this paragraph of her. 117 is a bit too much. 117 hơi nhiều nha. It is true that when the law is adopted, people... Tại sao chỗ này em chấm vô duyên, chỗ này phải dấu phẩy chứ? Why is it period right here? It is true that when the law is adopted, comma, people undoubtedly pay more attention to it. People would undoubtedly... Oh, I did something wrong. Okay, no, never mind. When the law is adopted, people would undoubtedly pay more attention to it and take it with more serious consideration. Đúng rằng là khi luật được áp dụng, con người ta sẽ không còn nghi ngờ gì nữa. Chú ý thêm đến nó, pay more attention to it, chú ý hơn đến nó, and take it with more serious consideration, và coi nó với là một cái sự cân nhắc cẩn thận hơn rất nhiều. If they know that they can be fine. Okay. So basically, this sentence, what does it serve? Cái câu này nó có cái lợi ích gì? So, this sentence further give information why she said it is a promising approach to the problems. Cái câu này nó hàm ý là nó giải thích thêm cho cái luận điểm chính của cái đoạn này. Đó là tại sao bạn nghĩ nó là một cái phương pháp tiếp cận mà có hứa hẹn. Nó giải thích thêm thôi. Thì khi mà luật được đưa ra thì con người ta sẽ chắc chắn sẽ phải rất là chú ý nó hơn và cân nhắc nó hơn. So basically it provides more information why she thinks it's a promising approach. Next sentence, câu tiếp theo nè. If they know that they can be fine. So they here stand for what? It stands for people. So cái chữ they này thay thế chữ people nè. So they here stand for people.
If they know that they can be fined, punished, or even imprisoned. When they do not follow or obey recycling law, they will certainly abide by the law and take more responsibility for classifying the waste from their homes. Basically, that's okay, but too many they here. Too many personal pronouns here. Quá nhiều đại từ nhân xưng they ở đây. So how can we change it in a way that it sounds more academic? Làm thế nào chúng ta chuyển nó thành một cái dạng mà nghe có vẻ trịnh trọng hơn? Well, when they do not follow or obey, or then they do not, when, you can just say when not following or obeying recycling laws. You can just say when they do not follow, you can change to when not following or obeying recycling law. When they even know that they can be fined, nếu họ biết là họ có thể bị phạt thì có thể thấy rằng là nếu một hình phạt là hoàn toàn có thể xảy ra, you can say that if a fine it's a real possibility. So of course you can get fined, and you can say that a fine is a real possibility that can happen, right? Bạn có thể nói là nếu một hình phạt là một cái khả năng hoàn toàn rất là có thể xảy ra. If a fine is a real possibility. If a fine, a punishment, or imprisonment. So I change punish or even imprison with the noun form of that. Mình biến cái dạng mà động từ ed của nó thành cái dạng danh từ của nó nè các bạn. If a fine, a punishment, or imprisonment are a real possibility when not following or obeying recycling laws, they will certainly abide by the laws. So instead of they, I can say citizens. I mean, just to make the meaning clear, because sometimes you don't know what they stand for, because when it's too far from the word that it refers to, it can produce confusion. Nhiều khi mình dùng chữ they ở đây nó quá xa cái chữ people này nè, thì nhiều ta sẽ bị hiểu lầm, người ta không biết cái đây là cái gì, nói về cái gì. Cho nên thầy mới dùng cái chữ công dân, citizen ở đây, nghe cho nó rõ hơn. Citizens will certainly abide by the laws and take more responsibility for classifying the waste from their homes. Okay. Nếu một cái, I can just repeat this sentence. If a fine, a punishment, or imprisonment are a real possibility when not following or obeying recycling laws, comma, citizens will certainly abide by the law and take more responsibility for classifying the waste from their homes. Nếu một hình phạt, một cái sự trừng phạt hoặc là bỏ tù đều là những cái là một cái sự hoàn toàn có thể xảy ra thật sự khi không có tuân theo hoặc là không có theo các luật về tái chế, những người công dân sẽ chắc chắn là tuân thủ theo luật và phải chịu trách nhiệm hơn về cái chuyện tái chế rác thải từ hộ gia đình của họ. So what does this sentence serve? What kind of purpose does it serve? Cái mục đích của cái câu này nó serve cái purpose gì? Nó phục vụ mục đích gì? So it provides more information why it's a promising approach, and it provides more information and it explains further why people would undoubtedly pay more attention to it and take it more serious consideration. Cái câu này á thì nó bổ nghĩa thêm, nó làm rõ nghĩa thêm tại sao là con người ta sẽ không còn nghi ngờ gì nữa, chú ý nó hơn, và bổ nghĩa thêm tại sao con người ta sẽ cân nhắc nó cẩn thận hơn. Là có lý do tại sao nè, nếu mà có hình phạt các thứ nè. So basically it just provides more information for the sentence before that. Very good.
Rất tốt. And then the fourth sentence, câu thứ tư. This will gradually form a good habit of protecting the surrounding environment among the population. So this sounds like a result of the third sentence. Cái câu này có vẻ giống như là cái hệ quả của câu thứ ba. Rất tốt. This will gradually form a good habit. Điều này sẽ từ từ tạo ra một cái thói quen tốt về bảo vệ cái môi trường xung quanh ở trong cái quần thể dân số đó. For this reason, more waste from home can be recycled, contributing to a clean environment. So this is a further consequence, it's a further result. Cái câu này là một cái hệ quả thêm sau đó của cái chuyện này. So basically, this last sentence provides further result of the sentence here. Cái câu này nó thêm cái hệ quả đó là gì? Nếu mà con người ta có thói quen tốt bảo vệ môi trường xung quanh thì nó dẫn đến điều gì? Sẽ có nhiều chất thải từ nhà được tái chế hơn, xong rồi mới dẫn đến là đóng góp cho một môi trường trong sạch hơn. Well, I like the logic that you use in this paragraph, Michelle. Thầy rất là thích cái logic em sử dụng trong này, nó rất là rõ ràng. Very clear logic, and every sentence serve a purpose. Very good. Mỗi một câu nó đều phục vụ một mục đích nào đó. Rất là tốt, rất là tốt. Cố gắng lên Sư. Very good. Now, next one. However, it is not the only measure to increase recycling because education can be. So basically, this is another paragraph already. You should not use it here to refer to what has been written in the previous paragraph, I think. A law on waste recycling. Chỗ này là qua đoạn mới thì thầy nghĩ em không nên dùng cái chữ ít này để mà nhắc lại một cái ý ở cái đoạn trước đó nha. Vì là cái ý là a law on waste nè. However, you can just say, however, making waste recycling compulsory hoặc là obligatory. So obligatory is also another word for compulsory, or you can say mandatory. Or I can use the word compulsory again. Đó, ba cái từ này đều có nghĩa là bắt buộc cả. These are three adjectives that means you have to do it because it's a legal obligation, because it's a must. Ba cái tính từ này đều có nghĩa là bắt buộc cả. So making recycling obligatory. Ngay câu mở đầu thì mình nên làm rõ tất cả mọi thứ chứ đừng có dùng những cái từ để mà giống như it cái gì nha mọi người. So at the first sentence of the paragraph, you should make clear everything. Don't use it or they to refer to something that has been said in the previous paragraph, okay? I think you should not do that. Đừng dùng chữ it hoặc chữ they để mà đừng có dùng những cái từ để mà thay thế những cái gì được nói ở câu trước nha. Mình nên làm cho rõ ràng trong cái câu đầu tiên của đoạn. Tuy nhiên, however, making waste recycling obligatory is not the only measure to increase recycling because education can be equally or even more effectively to solve the problem of household waste. Tuy nhiên, cái chuyện mà làm cho tái chế rác thải nó trở thành bắt buộc thì không phải là cái phương cách duy nhất để gia tăng cái chuyện tái chế. Bởi vì giáo dục có thể là nó bằng hoặc là còn hiệu quả hơn nhiều á, để mà can be equally or even more effective. Wait, can be equal or even more effective. It's an adjective. You should have adjective here. Chỗ này nên điền tính từ chứ. Can be equal or even more effective. To solve the problem of household waste. Có thể là bằng hoặc là còn hiệu quả hơn nhiều để giải quyết cái vấn đề về household waste. So here, she is saying that this paragraph serves to disagree with the fact that you should have a law. Cái đoạn này dù nó phục vụ mục đích đó là gì? Nó không đồng ý, nó bất đồng ý, nó không đồng ý với lại cái chuyện là nên có luật. Và bạn cũng đưa ra một cái giải pháp đó là có education.
And she also mentioned that education can be more effective. Bạn đưa ra một cái điều mà nên để cân nhắc, đó chính là education. So she provides an alternative that you can use education to solve the problem. Okay. For example, government should have well-educated knowledge for civilization of how waste and pollution is affected by the environment. This sentence is weird. I can't understand it. Thầy không hiểu câu này. Miss Shương, can you make it clear for us? What do you mean in this sentence? Miss Shương, please, your microphone. It means that ý là gia đình người Việt Nam có một cái chính sách giáo dục tốt về kiến thức cho cư dân về cái vấn đề rác thải và ô nhiễm môi trường và những công tác môi trường như thế nào. I understand it now. So she meant that we should have like textbooks and good education so that this society can have the knowledge. I see. Should provide knowledge. I think should provide knowledge for the society. Nên cung cấp kiến thức cho xã hội. Of how waste and pollution affect the environment. Ví dụ chính quyền nên cung cấp kiến thức cho xã hội về cái cách mà rác thải và ô nhiễm nó ảnh hưởng môi trường như thế nào. So for example, government should provide knowledge for the society of how waste and pollution affect the environment. Okay. So this one is an example to support the point that she was trying to make about education can be equal or even more effective. Cái câu này đóng mục đích là gì? Để mà nó cho ví dụ, làm rõ nghĩa hơn tại sao là education có thể là nó hiệu quả hơn hoặc là có thể bằng. However, I feel that you should maybe build up this idea even more with one more sentence. Thầy nghĩ là có thể là em có thể xây dựng thêm ý tưởng chỗ này với một cái câu nữa chẳng hạn, để làm rõ thêm chẳng hạn. But I think without that further explanation, I think here's okay. It's good enough. It's adequate. Thầy nghĩ không có câu đó cũng không sao, cái chỗ này nó cũng vừa đủ rồi. I think it's adequate. 48 words. Another tactic the government could use would be to create stricter regulations for the companies that produce the packaging for household products. Một cái chiến lược khác mà chính quyền có thể sử dụng, có thể là để tạo ra, would be to một cái chính sách khác, một chiến lược khác mà chính quyền có thể sử dụng, có thể là để tạo ra những cái điều luật mà khắt khe hơn để cho những công ty mà các công ty này sản xuất ra bao bì đóng gói cho những sản phẩm mà dùng trong hộ gia đình. Another tactic that government could use would be to create stricter regulation for the companies that produce the packaging for household products. So this is a totally new approach. Chỗ này là một cái phương cách tiếp cận hoàn toàn mới nữa nè. Finally, money could also be spent to improve recycling facilities and systems so that waste is processed more effectively. And she provides one more approach, but then she did not build up further the idea. Chỗ này bạn cho thêm một cái cách khác, đó là tiền có thể là dùng để mà cải thiện cơ sở vật chất về tái chế và những hệ thống tái chế để mà rác thải có thể được xử lý một cách hiệu quả hơn. Nhưng mà bạn đưa ra hai cái ý này nhưng bạn đã quên, không có xây dựng thêm cho nó. I think you should build up more, like at least one more sentence in here for each of them. Ít nhất là nên có một cái câu nào đó để mà xây dựng thêm ý cho từng cái ý này chứ em. It feels like to me that
her first paragraph is very large and very well built, but the other ones are not really. Có vẻ như là cái đoạn đầu tiên thân bài á, em xây dựng rất là ổn luôn á, cực ổn luôn. Nhưng mà những cái đoạn khác á, thì nó giống như là nó còn thiếu. Và có hai chỗ này á, là thiếu trầm trọng luôn á. Em không có xây dựng thêm ý cho những cái luận điểm mới em đưa ra. So it seems like her first paragraph was very well built, but the other ones are not really. So if she provides a new approach, a new way, she should build up like more ideas to support it. Okay, đó em hiểu chỗ này nên viết lại chỗ này thêm chút xíu, một câu thôi chẳng hạn. Mỗi một cái đoạn, mỗi một cái ý này một câu thêm đó thôi. Just one more sentence for every of these ideas, okay? And then in conclusion, what does she say? 258, huh? 259. Oh, well, maybe she just need to build one more sentence here and one more sentence there would be enough. Có thể là em chỉ cần viết thêm một câu ở đây để bổ nghĩa cho cái này, một câu đây bổ nghĩa cho cái câu money này là nó đủ thôi. Là nó sẽ nhìn nó hài hòa thôi. In conclusion, perhaps we need to make recycling a legal requirement, but this would certainly not be the only way to encourage people to dispose of their waste more responsibly. Kết luận, có lẽ chúng ta cần phải làm cái chuyện tái chế trở thành một cái yêu cầu về luật pháp. Phải, nhưng mà điều này sẽ chắc chắn không phải là cách duy nhất để mà khuyến khích con người ta xử lý cái chất thải của họ một cách có trách nhiệm hơn. So if she write like the conclusion like this, she further emphasizes that she's supporting legal requirements. But does it actually contradict with what she wrote at the beginning? Liệu nó có trái ngược với lại cái mà bạn ghi ở đầu bài không? However, look at this one. However, making waste recycling compulsory is not the only way the government should take. So she agreed that it's not the only way, right? But the question does not ask about that. Cái câu hỏi của bài nó không có hỏi về cái chuyện liệu nó có phải cách duy nhất hay không. Mà câu hỏi của bài nó hỏi là gì? The question asks, to what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? Câu hỏi nó hỏi là bạn nghĩ luật cần đến mức như thế nào để mà làm cho con người ta tái chế nhiều chất thải của họ hơn, nhiều rác thải của họ hơn. So it seems that this sentence does not answer the question like I said in the beginning. I'm sorry, I make a mistake. Có vẻ như cái câu này hồi nãy là thầy nói là thầy nói nãy là cái câu này nó trả lời câu hỏi của bài, nhưng thực sự là không. Tại vì câu hỏi của bài nó đâu có hỏi là có phải cách duy nhất đâu. But here, she said perhaps we need to make recycling a legal requirement, but this could certainly not be the only way. So it means that she is leaning forward, making it legal requirements, but not totally. Like 70% for legal requirements and 30% for other things. Bạn viết câu kết luận như này có vẻ giống như là bạn đang nghiêng qua về cái hướng mà nên ủng hộ nó trở thành luật là khoảng 70% chẳng hạn. 30% còn lại nên dành cho những cái cách khác chẳng hạn. So actually this one does not contradict what she wrote at the beginning. Cho nên cái cách mà viết kết luận như này nó không hề là trái ngược với những cái mà bạn ghi ở đầu bài nha. But this conclusion actually answered the question very clearly, I think. Mr. Trung, what did you do? Oh, you just moved your essay up, huh? Oh, no problem, okay. Okay, all right. Okay, good. Okay, Miss Sương, please build up these two ideas more. Sương ráng sao mà xây dựng hai cái ý tưởng này thêm nha. Okay, now Mr. Trung, your turn. Okay, many people believe that, okay, making, what is recycled?
cái chuyện, cái việc gì đó là dạng verb in nha. Recycling. So basically the act of recycle, the act of doing something, it's basically recycling. It's the act of recycle something. Cái việc là cái gì phải recycling nha. Mấy cái dạng verb in như thế này. It's the only way to increase home recycling. Look at this one. To increase home recycling là cái gì? Tái chế nhà hả? Tức là mà đem nhà ra tái chế luôn, không có chỗ ở hả em? What do you mean home in recycling? It's home waste recycling. Yeah. Home waste recycling. Okay. Other thing that law are nothing related to recycling. What? Other thing that laws are nothing related to recycling. What do you mean? Một số người khác thì nghĩ rằng luật pháp, những cái luật thì nó chẳng có gì mà liên quan đến chuyện tái chế cả. Ủa, gì kỳ vậy? Em paraphrase kiểu nhà thất bại rồi. Tại nó lạc quẻ, nó đâu có liên quan đến cái câu hỏi đâu. Really? You are failing at paraphrasing because this one has nothing to do with the question. Now I understand why you got only 5.5 for writing, Mr. Trung. Yeah. You always make mistakes like this. Thì biết sao giờ được 5.5 rồi, cứ sai đề lạc đề như vậy. I think that laws are nothing related to recycling. Change it. Change it, please. Thay đổi đi. If laws are nothing related to recycling, nó nghe nó rất là nặng luôn á. It sounds very strong opinionated when you say that laws are nothing related. Nghe rất nặng luôn á. Okay, other people think that, yes. Wait, that recycled, what is this one? Other people think that... No, you are repeating the same words again. Recycling we already said here. Ý em là sao? What do you mean? Tức là nhiều người nghĩ việc tái chế nó không không, nhiều người nghĩ rằng là việc tái chế là việc thiết yếu phải làm, không cần luật pháp can thiệp. Okay. So others think that it is an essential thing to do. Therefore, a law is not necessary. Một số người khác nghĩ rằng nó là một cái thứ thiết yếu phải làm rồi, vì thế một cái luật thì không cần đâu. But wait, is that a good paraphrasing of the questions? Nó có paraphrase cái câu hỏi một cách hợp lý không? Em không có cái ý mà một số người nghĩ rằng là không đủ rác thải từ nhà được tái chế. Em đã thiếu mất cái ý đó rồi. You forgot that idea that some people claim that enough the waste of a home is recycled. However,
The way that you wrote the way that you write here, the way that you write the opening sounds like you are setting up a scene that you are about to write in the body, in the two bodies paragraph. Tuy nhiên cái cách mà em viết thế này, nó giống như là nó set the scene, nó giống như tạo ra được một cái nó tạo ra được một cái tiền đề, nó giống như là nói trước là cái thân bài tôi sẽ làm gì. I think you should have one more sentence. Seriously. Thầy nghĩ em nên viết thêm một cái câu ở đầu, đó là like just write one more sentence like ngày nay không có, một số người nói rằng không đủ rác thải gì đó, thì thầy nghĩ nó hợp lý hơn, tại vì nó vẫn có bao hàm luôn cái ý đó trong cái mở bài chứ. Tại vì cái câu hỏi nó có cái ý đó thì em phải paraphrase, phải có tất cả trong đó luôn nha. If the question has two ideas that you have to write, you have to paraphrase all of them, put it into the opening, okay? Trung, do it quickly, please. Do it quickly. Em viết cái ý thiếu đó vào đi. Okay, that is what the question was giving you. Now try to paraphrase that sentence, please. Come on, please, quickly. We are wasting a lot of time here. Let's just use simple present. Anh sửa sau đồng thời làm tiếp, tại vì em chưa nghĩ được. Okay, fine. Okay, I'll just continue with that one later. Therefore, loss not necessary. Okay. Now, first sentence, first paragraph of the body. Đoạn đầu thân bài. Every country has their own laws, and the laws are made for it. Tại sao em có thể lặp lại một cái từ như thế này? How could you repeat words just next to each other like this? I was like, what?
Every country has their own laws. And these are made. You can use these to refer to laws. Nó dùng chữ these là những cái này. Mỗi đất nước đều có những cái luật của riêng họ, và những cái đó, cái these này thay thế cho cái laws này. These are actually stand for laws here. Are made for citizens to follow the rules for specific topics. What? Oh my god, now I understand why. If you write like this, it's only 5.0. Em viết như là chỉ có 5 chấm rồi đó. Đảm bảo luôn. Because why? These sentences are not related to each other. It's just out of nowhere, random, very random. Mấy câu này không có liên quan đến nhau luôn á. Về ý tứ không hề liên quan. Em đọc thử coi. Mỗi đất nước có cái luật riêng của nó, và những cái đó thì được làm cho những cư dân có thể tuân theo luật cho những cái chủ đề cụ thể nào đó. Chấm. Có luật giao thông, luật hành chính, luật cưới xin. Chấm. Những cái đó là những chủ đề dễ dàng nhìn thấy quá mà. Phẩy. Chuyện tái chế cũng là một chủ đề thông dụng. Chấm. Trong thời nay, tái chế là một cái gì mà nó cần phải được lo lắng. Chấm. Trời, một cái câu rất là ngắn như vậy và nó rất là rải rác như thế này. Basically, these sentences are not really linked together, and I don't see the point. Thầy cũng không thấy được là cái ý em viết để ủng hộ cái gì, you know? Cái ý nó không có rõ ràng chút nào. The ideas are not linked together. It looks nonsense to me. It looks like nonsensical to me. Nghe vô lý luôn á. Nó không có ra một cái gì đó luận điểm chung nào cả. Every year the amount of waste keep increasing. After a while, it will affect people's lives. Despite that, the majority of people will still didn't recycle from home, or they do recycle, but that's not enough to protect the environment. Ủa vậy cái đoạn này nó phục vụ đích gì? What is the purpose of this whole paragraph? It basically talk about, okay, every year more and more waste keep increasing. So basically, this part sounds like it is stating the fact that more and more waste every year is being made, and not enough waste is recycled. Cái đoạn này giống như là bạn viết lại cái đề bài, giải thích lại cái đề bài là tại sao là mỗi năm lại có nhiều rác thải không được tái chế như thế. Well, you can do that. You can just state that. You can just restate the question and try to explain it. Yes. But then later on, you have to talk straight into the point, okay? Em có thể nêu ra cái luận vấn đề như thế này. Trong đề bài nó yêu cầu nêu ra vấn đề là bây giờ có nhiều rác thải được tái chế, chưa được tái chế, mà mỗi ngày càng nhiều rác. Nhưng mà kiểu gì thì những đoạn khác của thân bài em cũng phải đi vào vấn đề ngay. But then this part, it's really nonsense. I don't see the point in here. Nó không có this part, cái phần này nó không có liên quan gì đến bài luôn á. This part is totally out of topic. I don't understand this one. Okay, whatever. Let's move on. To make people recycled, the most optimal way is the government need to make a law for people to recycle more from their own home. Okay, good topic sentence in this paragraph. Cái câu này thì nó rõ nghĩa nè, nó rõ là cái luận điểm bạn đang nói là để làm cho con người ta tái chế, cái cách tối ưu nhất là cho chính quyền là chính quyền cần phải làm một cái luật cho con người ta để tái chế nhiều hơn từ cái nhà của riêng họ. So this sounds like a good topic sentence that to make a law for people to recycle more. If they don't follow the rules, they will have to pay a fine. This will make people work harder to recycle at home, and this also make people realize how important recycling is.
nhận ra được là cái chuyện tái chế nó quan trọng đến mức như thế nào. Recycling. So this one provides a counter argument, like if they don't follow the rules, they will have to pay a fine. Cái câu này bạn đưa ra một cái phản lại luận điểm là nếu mà họ không làm thì chuyện gì xảy ra. Which can also be good. Yes, it can also make your point more clear. Có thể là nó sẽ tốt tại vì nó làm cho cái luận điểm của mình, cái câu này nó rõ ràng hơn nếu mà đưa hai cái tương phản ra như vậy. This will make people work harder to recycle at home, and this also make people realize. So this is the result of making a law for people to recycle more. I see. Câu này là cái kết quả của cái chuyện mà biến thành luật pháp thì chuyện gì xảy ra? Biến thành luật thì chuyện gì xảy ra? Okay. Okay, so this paragraph actually support that you should have a law. Thì đoạn này có vẻ như là nó ủng hộ cái chuyện mà nên có luật. There are also some downside of using the law. People just recycle because they are scared of losing money to the government, so they just do a sketchy way to get through the eyes of the government. So you are providing a downside or disadvantages now of using the law. I see. Trung đang đưa ra một cái bất lợi của chuyện biến nó thành luật nè. Cũng có một số cái bất lợi của chuyện sử dụng luật. Con người ta chỉ tái chế bởi vì họ sợ mất tiền cho chính quyền, cho nên họ chỉ làm những cái cách mà sketchy, những cách mà giống như là luồn lách để mà vượt qua được con mắt của chính quyền. But this one, even though it sounds like a good topic sentence, but very spoken language. Nghe có vẻ như là một luận điểm tốt để mà chống lại cái chuyện mà nên có luật, nhưng mà cách nói quá là văn nói. People just recycle because they are scared of losing. So they might. Có thể thôi mà, đâu có chắc chắn là họ sẽ làm những điều sketchy đâu. It's only a possibility that they will do a sketchy way. It's not like certainly that they will do it, right? So might. Đâu có chắc chắn là họ sẽ luồn lách đâu. Cho nên là chỉ có thể là họ có thể thôi. People just recycle. That's not using law. People just recycle due to the fear. Due to the fear of. So I can just eliminate one day already. I can eliminate one personal pronouns day already. Nếu mà thầy dùng cách này, thầy loại bỏ được một cái chữ day rồi, một cái đại từ nhân xưng rồi. Con người ta chỉ tái chế do cái nỗi sợ của chuyện mất tiền. Due to the fear of losing money to the government. So they might just do a sketchy way to get to the eyes of government. Okay, fine. There are some solution to solve this problem not involving law. Wait. So there's only one sentence that say the downside of using a law, right? Chỉ có một câu để nói về cái bất lợi của chuyện sử dụng luật, xong rồi bạn đưa ra là những giải pháp khác. Basically here you forgot to build up this sentence, build up this idea that there's downside of using a law. Because you have only one sentence about it, you know? Chỗ này bạn thiếu, bạn nên xây dựng thêm một cái câu để mà ủng hộ cái ý là có nhiều cái bất lợi. And here there's some solution to solve this problem not involving law. Có một số giải pháp khác, một số giải pháp để mà giải quyết vấn đề này mà không có bao gồm luật. So basically here he provide other solutions. In supermarket where people buy things and they take those things home. Oh my god, very spoken language again.
rất văn nói. In supermarket where people purchase items or goods. Thì nơi con người ta mua hàng hóa. Where people purchase goods and they take those things home. You can just say you can just leave one personal pronouns they out. Có thể bỏ một cái đại từ nhân xưng they ra ngoài và dùng cái động từ này luôn. And take those things home by plastic bags. That is harmful. Không có chuyện dấu phẩy rồi đáp nha. Remember, when we learn about grammar, there should not be a comma and that. You should have which is harmful to the environment. Nhớ cái vụ đó không Trung? Cái vụ mệnh đề quan hệ không xác định á. Remember the indefinite relative clause. Indefinite relative clause, you should not have a comma and then that. Remember that? Yes. Which is harmful to the environment. Ở những siêu thị, con người ta mua hàng hóa và đem những thứ đó về nhà bằng túi ni lông, túi nhựa. Phải, mà điều này là hại môi trường. Wait, this sentence seems not complete. Cái câu này nó nghe chưa có hoàn chỉnh. Cái ý nó chưa hoàn chỉnh. Chúng có thấy được tại sao nó chưa hoàn chỉnh không? You see why it's not complete. Em đọc lại đi, em sẽ thấy được cái nghĩa của nó. Ở những siêu thị phải nơi mà con người mua hàng hóa và đem những thứ đó về nhà bằng túi nhựa. Phải mà là nó hại với môi trường. Nó thiếu một cái ý gì đó đằng sau đúng không? This sentence seems like it's lacking something, right? Do you feel that too? You don't. Of course you don't. Look at this one. It starts with a relative pronoun here. Cái câu này, cái chỗ này nó bắt đầu với một cái đại từ quan hệ ở đây. So this part basically it's a relative clause. Cho nên cái khúc này là một cái mệnh đề quan hệ nè. And this one start another relative clause with which. Cái chỗ này bắt đầu một cái mệnh đề quan hệ với chữ which nữa. Vậy thì cái câu chính nó nằm đâu? So where is the main sentence here? You have two relative clauses but no main sentence. Em có hai cái mệnh đề quan hệ ở đây mà không hề có cái câu chính ở đây, không có chủ ngữ, vị ngữ gì cả. You see why it's lacking? Mr. Trung? Yes. So how could you fix this one? I'll just highlight this one. Instead, people can spend a little extra money to buy a tote bag or bag that is a tote bag or the one. Use the one to replace the now bag. Dùng cái the one nó thay thế chữ bag này nè. Or the one that is made from environmentally friendly material to reduce the amount of trash to the environment. Okay, this one sounds good. Sounds like a good idea. In Australia, there is a campaign that encourages people to have their own cup when going to the coffee shop and stop using disposable cups. It's like you are just trying to write down ideas without even care to build up the links between them. Nó giống như là em đưa ra những cái ý tưởng gạch đầu dòng mà em không hề quan tâm gì đến chuyện mà liên kết những ý tưởng đó lại. Nó giống như nó rời rạc cực kỳ luôn á. Cho nên cái điểm coherence nó sẽ rất là thấp. Basically, it's like you are not linking the ideas together and the ideas does not seem well built at all. So coherence point is very low for you, unfortunately.
And when I read it, I was very confused because the ideas are not linked at all. Thầy đọc cái bài thầy cũng không hiểu là tại sao cái ý tưởng nó cứ liên kết kiểu gì. Rất confused luôn á. Nó không hề logic. The whole essay is not looking logic at all. Về viết lại. Overall, I think laws are still a good way to convince people to recycle, but besides forcing people by laws, there's still many more ways to protect the earth, improving our living conditions. Okay, it sounds like a good ending. Okay, so basically you're saying that law is still a good way, but there are more ways. Okay. So it seems like you are being impartial here. Có vẻ như Trung đang đi theo hướng trung lập ở đây. Em nghĩ là luật thì vẫn là một cách tốt, nhưng mà còn những cách khác nữa. Đang rất là trung lập cũng được, tại vì cái câu hỏi là đến mức như thế nào thôi mà. Thì được quyền trung lập. The question say to what extent? The question actually asks, to what extent do you think laws are needed? So of course you can be in the middle, right in the middle, impartial, no problem. But just write it again. Em học cái cách mà chị Sương làm bài á. Just learn from Miss Sương, her ideas and the whole essay is very well linked together. Học cách bài chị Sương làm á. Anyway, let's move on to Miss Lutalon, please. Certain people assert that an inadequate amount of refuse from households is recycled. Refuse, very good. Rác thải. While others believe that legal requirements should be made to increase recycling. Very good. You're using passive voice here. Dùng dạng bị động này rất tốt luôn. Một số người khẳng định rằng một cái lượng không đầy đủ rác thải từ hộ gia đình thì được tái chế, trong khi một số người khác tin rằng những cái đòi hỏi về luật pháp nên được làm, nên được tạo ra để mà gia tăng cái chuyện tái chế. Very good paraphrasing of the question. Viết lại đề bài rất là hay, rất là tốt. Good. There is a fact that citizen consumes a vast amount of goods every day and non-stop increasing over the years. Something wrong with this one. This also leads to the increase of refuse from daily basis. Something wrong with this one, Mr. Lum. And non-stop increasing over the years. What kind of grammar is this? Điểm ngữ pháp như thế này. Consume a vast amount of goods every day and the increase is non-stop. Let's just say, and it keeps increasing and it keeps increasing. Yeah. And it keeps increasing every year. Nghe nó ổn hơn. Và nó cứ liên tục gia tăng mỗi năm. And it keeps increasing every year. This also leads to the increase of refuse from a daily basis. On a daily basis. On a daily basis nha. Leads to an increase of refuse on a daily basis. Có một sự thật rằng những công dân tiêu thụ một cái lượng lớn hàng hóa mỗi ngày và điều này nó liên tục gia tăng mỗi năm. It keeps increasing every year. Phải. Điều này cũng dẫn đến một cái sự gia tăng về rác thải hàng ngày on a daily basis. So, if this waste from home isn't treated, as a result, the environment will be polluted seriously.
In some low-educated regions, governments try to encourage their citizens to recycle their waste from their home, but the outcome is not like what they expected. Văn nói nè, spoken language. But the outcome isn't. But the outcome is not. Okay, but like here is basically means similar. So I think it's okay. It's not a spoken language thing, sorry. Cái chữ like này nó giống như chữ giống chữ similar á. Cho nó không phải là cái chữ like mà trong văn nói rồi. But the outcome is not like what they expected. The main reason to explain that is the low awareness of environmental protection. People don't see the further benefits of it to change their current behaviors. Sounds like you are trying to explain the first opinion of the question, that is every year not enough waste is recycled. Có vẻ cái đoạn này nó giống như là Luân đang tìm cách diễn giải tại sao là cái nhận định đầu tiên của cái đề bài nó lại nêu là không đủ lượng rác thải được tái chế. And you also explain the reason why. You also explain the reason why not enough of waste is recycled. Low awareness of environmental protection, and people don't see the further benefits of it to change their current behaviors. Okay. Cái đoạn này thực sự nó rất là giống cái cách mà Trung đã từng nói ở cái đoạn đầu tiên thân bài của Trung, nhưng mà em coi lại kỹ đi cái cách mà những câu cú này nó kết nối nè. This paragraph is very similar to what Mr. Trung wrote on his first paragraph of the body. But look at the way Mr. Luân, we look at the way Mr. Luân links the idea. Có một sự thật hiển nhiên rằng những công dân tiêu thụ một lượng lớn hàng hóa mỗi ngày và nó cứ liên tục gia tăng mỗi năm. Điều này cũng dẫn đến một sự gia tăng về rác thải hàng ngày. Nếu những rác thải từ nhà này không được xử lý, như một hệ quả, môi trường sẽ bị ô nhiễm một cách trầm trọng. Just these two sentences alone, you can see that it links well because it has linking devices here. Chỉ hai cái câu này thôi các bạn thấy được là nó liên kết rất là ổn luôn. Tại vì sao? Nó có những cái linking device, những cái cách mà kết nối này. This has linking devices. This also leads to as a result as well. And then in some low educated regions, something. And the main reason to explain that is this is also a way to link ideas. Đây cũng là một cách mà bạn liên kết ý tưởng này ý tưởng kia. This is also another way he links idea. The main reason to explain that is something. Okay. Okay, so first paragraph, try to explain the first opinion of the question. In addition, when a law is announced, people have an obligation to follow it. Therefore, a law becomes a vital solution in the effort of increasing recycling under these circumstances. So basically, this first paragraph can provide a background that leads to the fact that you need a law. Có thể là cái đoạn này
luôn cung cấp một cái background, một cái nền để mà tại sao lại cần có cái luật. Thì nó nghe có lý thì nó mới dẫn đến cái điều này. Okay, when a law is announced, people have an obligation to follow it. Okay, good point. Một luận điểm tốt đấy. Khi mà có luật được đưa ra thì con người ta có một cái nghĩa vụ phải tuân theo nó, nên là một cái luận điểm tốt. Therefore, law becomes a vital solution in the effort of increasing recycling under these circumstances. Vì thế luật trở thành một cái giải pháp tối cần thiết trong một cái nỗ lực để gia tăng chuyện tái chế ở dưới những cái tình huống như thế này. So this one actually provides a result of this sentence here. Cái câu này nó chung cung cấp một cái hệ quả của cái câu trước đó, là nếu mà bây giờ đưa ra luật thì sao, con người ta có nghĩa vụ theo sau đó. Nó mới dẫn đến điều gì? Là luật trở thành một cái giải pháp tối cần thiết trong cái nỗ lực để gia tăng tái chế. But I think maybe you should just put it together with this first paragraph, I think. Maybe you should put it together, I think. Because these ideas are linked, I think. Thằng nghĩ là mấy cái khúc này á, cái ý tưởng nó có liên kết, cái liên hệ với nhau. I think this basically the sentences here provide a background that leads to the fact that you need a law. Cái khúc này cung cấp một cái gọi cái nền để mà giải thích tại sao là mình cần có luật ở đây. However, this one is a bit too long, to be honest with you. Okay, anyway, let's move on. On the other hand, in some well-developed societies with high environmental awareness, the ratio of recycled refuse could be increased by the intrinsic value of each individual. Wow, intrinsic value. It means the value inside every individual. Mặt khác, ở một số đất nước mà đã phát triển rất là tốt rồi, một số cái xã hội đã phát triển rất tốt, với cái sự mà ý thức về môi trường cao, thì cái tỷ lệ của những rác thải được tái chế nó có thể nó được gia tăng lên bởi cái giá trị tiềm tàng có sẵn trong mỗi cá nhân, by the intrinsic value of each individual. More than that, it seems to work just by the idea of the media or community programs to encourage citizens to take action with full-heartedness. Thêm vào đó, hơn cả điều đó, có vẻ dường như là điều này có vẻ dường như là nó vận hành tốt chỉ bởi truyền thông hoặc những chương trình cộng đồng để khuyến khích công dân là hành động với đầy nhiệt huyết. Full-heartedness mean like with all their heart and souls. They have to take action. Thus, a law is not necessary. Vì thế một cái luật là không cần thiết. And then it leads to the fact that the law is not necessary. Okay. For instance, government are able to introduce a program in terms of untreated waste, Ví dụ chính quyền thì có thể có thể đưa ra một cái chương trình liên quan đến cái chuyện sự giảm thiểu rác thải mà chưa được xử lý. Government are able to introduce a program in terms of untreated waste reduction. Let's just say, in terms of untreated waste reduction, and to give rewards for those who achieve the particular goals of recycling. The prizes could be non-monetary things such as discount coupons used in public services or certifications. So this part provides further ideas
why you think a law is not necessary in those societies. Thực sự là Luân đã có một cách tiếp cận khác với lại cách của thầy. Well, basically, Mr. Lund, you are following a different approach to what I did. Basically, you're talking about first paragraph, it's low educated regions. And the second paragraph is about well-developed societies. Cái đoạn đầu Luân nói về những xã hội mà giáo dục kém. Đoạn 2 Luân lại nói là về xã hội mà giáo dục tốt, xã hội phát triển tốt. Well, that is just basically a different approach to what I took. But why not? Tại sao lại không, chứ có thể có những cách tiếp cận khác mà. Cũng được, đâu sao đâu. Well, and give rewards for those who achieve the particular goals. Okay, good writing, I think. Once again, it seems like the sentences, it links well. Những cái câu của Luân á, nó có một cái độ liên kết tốt hơn hẳn luôn. The sentences links well. Look at this one. More than that. So basically, he uses a lot of linking devices or linking words. Luân có sử dụng những từ nối rất là ổn luôn á, rất là tốt. Thêm hơn cả thế, more than that. It seems to work just by media. Okay. Thus, a law is necessary. And then more linking words. Link the idea together. And then for instance here, he provides ideas to support the point here. Đó. Thực sự bạn luôn sử dụng những cái từ nối rất là ổn luôn, rất là tốt luôn á, để mà liên kết những ý tưởng của Luân lại với nhau. Very good. Besides that, when a law is introduced, often come with an implementation guide in society to make it feasible. For the society to make it feasible. Ngoài điều đó, khi một luật được đưa ra thì nó thường đi kèm với lại một cái gọi là cái điều lệ, một cái sự mà hướng dẫn để thi hành cho xã hội, để làm cho nó trở thành có lý, để nó có thể mà trở thành là thực hiện được. In that guidance, trong cái sự hướng dẫn đó, one of the most important thing is how to control and know the execution of the regulations, which seems to be the hard work in some regions. Why hard work in some regions? And for example, losing money for the fine from government, they often might break laws by some tricks such as lobbying officers. You have a very similar ideas to Mr. Trung, but your execution, the way you write it is way better. Có vẻ cái ý này của Luân rất là giống ý của Trung luôn á. Nhưng mà cách mà Luân viết bài này á, nó kết nối các ý tưởng lại rất là ổn luôn. Trung nên học cái bài của anh Luân nhé. Okay. So, but what is my point? But my question is, what is the point of this paragraph? Cái mục đích của cái đoạn này là cái gì? Tức là luật giải thích cho cái việc là luật không cần thiết quá, bởi vì rất là khó kiểm soát ấy. So you meant to say that the law is not necessary because it's hard to control, right? Yes. Okay, so it supports the second paragraph of the body. Cho nên nó ủng hộ cái đoạn 2 của thân bài. Okay, good. Okay, I see. Okay. Overall, laws might be useful to some extent. However, it's not a vital solution in many society and the effort to increase recycling. Nhìn chung, luật có thể là hữu dụng thôi, đến một mức nào đó thôi. Tuy nhiên, nó không phải là một cái giải pháp tối cần thiết ở nhiều xã hội trong một cái nỗ lực để gia tăng cái chuyện recycling. So it seems like you are saying that you only need laws about like 40%, but 60% is that you do not. That's why you use might.
Nó dùng chữ might là có thể thôi mà. Thì tức là Luân nghiêng hẳn về cái chuyện mà không nên dùng lost nếu mà Luân viết thì kiểu như thế này, nếu mà Luân viết như cách như thế này. So if you write like this, it seems like you are leaning toward not having a law. Government could use the media and community programs to encourage people recycling more waste. Okay, good. Cái câu này là nó tóm lại tất cả những thứ mà Luân vừa mới viết. This sentence actually summarizes all the things that he just wrote. Okay, good. I still think that is a bit too long, I think. 365. That's the number of days in the year, Mr. Lund. 365 chữ, 365 là đủ số ngày trong năm rồi đó. You know. Are you sure you can write this one in 40 minutes, Mr. Lund? Hơn sẽ mất 1 tiếng, nhưng mà không có công cụ để đếm từ nên cũng không biết là bao nhiêu từ. There you go. It took you 1 hour. So, it took you 1 hour to write this one. So you should try to slim down. Try to think clearly. Now, from this moment on, please try to make your essays shorter. Say, try to write less than 300. Ráng làm sao mà viết dưới 300 thôi, đừng có mật quá, tại mình sẽ không đủ thời gian đâu. You won't have enough time in a real test to write more than 300, to be honest with you. Okay, so it's good enough, I think. I would give this essay, say, 6.5, I think. Có thể bài luận được 6.5, I think. It looks well connected. The idea sounds persuasive enough. Các ý tưởng của Luân thì nghe có vẻ nó đủ tính thuyết phục, và các ý tưởng, cái logic, cái dòng chảy của cái biện luận á, nó nghe nó ổn. Chắc 6.5 đấy. I think it's good enough. For maybe 6.5 for your writing. I think for Miss Sương, I think her writing is shorter, but it's also very good. But she needs to work more on these 2 parts. Sương cần viết thêm 2 cái này nha. And Trung, Mr. Trung, please. Logic is the most important. Task response, you have to think logically. Connect these sentences together, please. I know you have lots of ideas, but sometimes it's good to have only a few ideas, but you connect them well. Thầy biết là Trung có rất nhiều ý tưởng, nhưng mà bây giờ thà là có 1-2 ý tưởng thôi, nhưng kết nối chúng lại với nhau một cách tốt thì nó vẫn tốt hơn nhiều. Đó, Trung hiểu không? Đó, cái cách mà em viết nó rất là giống cái cách mà anh Luân viết cái ý tưởng á. Cho nên Trung ráng học anh Luân nha. Try to learn from Mr. Luân, Mr. Trung. Yes, I will. Alright, good. Any more question? No question? Okay, then I'll end the video here. Cảm ơn các bạn theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông cái bên cạnh chữ đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới của mình nha. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng đừng kết bạn Facebook mình. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow, but please don't add me on Facebook, okay? Bye, see you.